Chào mừng đến với Kolkata, một trong những thành phố đông đúc, náo nhiệt, bận rộn bậc nhất ở Ấn Độ. Chào cô chú anh chị bà con, chúc một ngày đẹp tươi và nhiều an lạc khi mà đồng hành tiếp tục cùng với Fohoka đi coi những điều độc đáo thú vị chỉ có ở Ấn Độ, quốc gia đông dân nhất và có nhiều tín ngưỡng nhất. Có người đi một lần rồi thì lại thấy ngán ngẩm, nhưng cũng có ai đó đi nhiều lần rồi mà vẫn cuồng si. Trong phần này hãy cùng gặp gỡ những bậc tu sĩ khổ hạnh Hindu giáo. Họ đã không gì thay đổi từ thời của Đức Thế Tôn, cũng đã theo khổ hạnh đạo như thế này trong vòng 6 năm và Đức Phật cũng đã từ bỏ. Sau đó chúng ta sẽ tham dự lễ hội tập trung nhiều bộ lạc nhất ở vùng Đông Bắc Ấn và còn được chiêm ngưỡng nhiều di sản tại quê hương của Đức Bổn Sư nữa. Chắc chắn sẽ là một tập vlog rất thú vị. Đầu tiên chúng ta hãy cùng gặp gỡ các bậc thánh nhân ép sát độc nhất vô nhị chỉ có tại Ấn Độ nha. Đây là khu vực có tên là Junagadh, là nơi tập trung của các bậc hiền nhân gọi là Naga Sadhu, các nhà tu khổ hạnh. Vào những dịp lễ lớn như thế này thì họ sẽ tập trung lại. Sự đến đây và biến mất của họ cũng là một cái điều bí ẩn. Các vị Naga Sadhu là những nhà tu hành khổ hạnh, họ sẽ tập trung về đây vào những dịp lễ và cùng nhau tắm trên sông Hằng và ban phước cho người dân. Họ đi từ rừng sâu hoặc là hang động hoặc là ở trên dãy Hy Lạp Sơn, thì trong những dịp này họ sẽ tập trung về để mà dự lễ hội. Sau lễ hội thì họ sẽ biến mất một cách rất là bí ẩn, người ta cũng không biết họ đi về đâu. Naga Sadhu là những nhà tu khổ hạnh trong đạo Hindu giáo. Họ nổi tiếng với lối sống cực kỳ khắc khổ, thường xuyên khỏa thân và bôi tro của những nơi hỏa táng lên khắp cơ thể của mình. Từ Naga trong tiếng Hindu có nghĩa là trần truồng và Sadhu thì có nghĩa là tu sĩ khổ hạnh. Nhưng mà Sadhu trong Phật giáo thì lại có nghĩa khác. Khi mà các Phật tử nói Sadhu thì nó có nghĩa là lành thai, để mà tán thán hạnh lành của nhau. Naga Sadhu đóng vai trò trung tâm trong lễ hội Kumbh Mela, một lễ hội tôn giáo tập trung đông người nhất trên thế giới, diễn ra luân phiên tại 4 thành phố linh thiêng của Ấn Độ. Tại đây thì họ sẽ là những người dẫn đầu trong cuộc diễu hành và thực hiện nghi lễ tắm hoàng gia trên sông Hằng. Sự xuất hiện của các bậc tu sĩ khổ hạnh tại Kumbh Mela thu hút sự tò mò và tôn kính của hàng triệu tín đồ và du khách. Oh yeah. Your photo is clicked okay. Dạ. Photo, video and suitable. Okay. Kìa ông đó ở chuồng kìa chú. Đây là tất cả khu vực lều trại của các bậc thánh nhân Naga Sadhu. Đây là khu vực dành cho các nhà tu khổ hạnh. Họ sẽ ở trong những cái lều dài như thế này. Và tới đây thì mình sẽ gặp rất là nhiều các bậc yogi cực kỳ đặc biệt. Coi chừng mấy ông đánh á. Sao bị đánh này? Sao bị đánh nè? Trên mạng xuất hiện nhiều đoạn ghi hình cảnh Sadhu phản ứng dữ dội khi mà bị hỏi mấy câu khiếm nhã. Hơn nữa thì các thánh nhân cũng đuối khi mà cả ngày có tới hàng trăm cái điện thoại chĩa thẳng vô mình soi mói và có hàng ngàn người bu quanh. Nói chung là phải xin phép trước để quay phim ghi hình. Mà có thấy thì các bậc thánh nhân Naga Sadhu họ không có mặc quần áo ha. Vào có ước tính là có bao nhiêu Naga Sadhu ở đây vậy? Trời ơi, tới 10.000 người. Ước tính là có tầm 10.000 Naga Sadhu họ sẽ tập trung quy tụ về đây trong dịp đại lễ 144 năm mới có một lần nha. Họ đa phần không có mặc đồ, rồi sẽ sử dụng tro hoặc là tro cốt của người đã chết. Những người ở những cái bãi thiêu xác ở sông Hằng thì họ sẽ lấy cái tro đó mà bôi lên người để giữ ấm trong cái nhiệt độ rất là lạnh như thế này. Is that his car? His car. Cởi dài ra. Popular your Naga Sadhu. Yeah. Mangalo, Mangal Muya, Kalyanam, Sarva Mangalam Muya, Jai Gange Ma, Modo, बच्चे की मनोकामना Ban phước lành. माँ भरना भंडार श्री रखना इनका चलाओ छना चलाओ कहाँ लगाता भी माथे में नहीं लगाता Cúng dường ấy. जय माता दी गंगा मैया जय बोलो जय महादेव
có tiền lẻ cũng 20 dễ. Đó đâu. Tôi kêu ông đi đổi, không có đổi thì sao? Cũng 100 luôn hả? Rồi cũng đổi có được đâu. चला दिया चला Hả? Bên đây cúng lộn cúng lộn cúng lộn chỗ cúng lộn chỗ. कम Người này ban phước mà cúng cho người kia. वो भी ले लिया तुमने बंदे Để gặp các Nagasado mà họ tập trung rất là đông, tắm ở trên dòng sông Hàn vào lúc 3 giờ sáng. Thì một là mọi người có thể mua tour, thì người ta sẽ dắt các bạn đi vô một cái khu vực đặc biệt để mà tiếp xúc với các bậc thánh nhân và cùng tắm với họ trong dòng sông Hàn vào lúc 3 giờ sáng. Nhưng mà chỉ vào những dịp trăng rằm thôi nha. Còn ngày bình thường thì họ sẽ chỉ ở trong lều và không có tắm ở dòng sông Hàn. Ngày bình thường thì dành cho các tín hữu, những người đi hành hương họ sẽ đi tắm riêng. Đây ở khu lều này có một vị Nagasado đặc biệt nhất nè, bởi vậy rất là nổi tiếng, nhiều người tập trung là đây. and Naga Sadhu and 9 years to tapasya 9 years. yeah Ở đây là bậc hiền nhân. 24 hours and 9 years for Oh, yeah, 9 years. and 5 6 in 6 yeah to do तेरी गान में डंडे पड़ेंगे बहुत Bởi vì đây bậc thánh nhân mà đã giơ tay thiền trong tới gần 10 năm. Lúc nào thì bậc yogi này cũng giơ tay lên trên cao hết. Dù là đi máy bay hay đi xe cũng giơ cao tay lên như vậy. Đã 10 năm rồi ha. Sao bị đánh này? Sao bị đánh nè? Rồi đây là một cái liều của bậc yogi Maharakari. Người đã tu thiền trong vòng 10 năm. Ngài đã giơ cánh tay của mình lên trong vòng 10 năm và không bao giờ hạ xuống. Bởi vậy mà nhiều người tập trung tới đây để mà xem một cái nghi thức kỳ lạ và cũng như là được Ngài ban phước lành. Bây giờ mình sẽ hỏi một vài câu để xin phỏng vấn Ngài yogi đặc biệt này. Bậc hành khách này đến từ thành phố Jodhpur của bang Rajasthan. Ông đã hy sinh cánh tay của mình từ lúc 10 tuổi để mà thể hiện một hình thức sám hối và cũng là một cách để mà tích lũy công đức, giúp ông thanh lọc nghiệp chướng và tiến gần hơn đến sự giác ngộ để mà hòa nhập với đấng tối cao. Do là một thời gian dài không hoạt động nên cánh tay của ông đã bị teo cơ lại và cứng đơ như một cái khúc cây, không bao giờ hạ xuống được nữa, còn móng tay thì mọc dài ra thêm. Ở khu này thì có tới vài chục bậc tu sĩ khổ hạnh hy sinh cánh tay của mình như thế. Một số người thì để cầu phúc lành, bình an, hòa bình cho nhân loại, hay là một hình thức để mà rũ bỏ thân xác này, để mà vượt lên những cái nhu cầu và dục vọng của con người thường nhật, hoặc là để thể hiện lòng sùng kính và mộ đạo đối với thần Shiva. Nó tượng trưng cho việc từ bỏ sự thoải mái của thể xác và sự kiểm soát của cơ thể để tập trung hoàn toàn vào việc tâm linh. He lived at Pushkar, Rajasthan. This Prayag is means the king of all the state in UP. So Pushkar is the combination of. Rồi kế bên là mình thấy một bậc yogi khác. Đặc biệt là bậc yogi Nagasado này đang quấn hạ bộ của mình bằng một cây kiếm. Kiếm trong kiếm. Hay ghê trời, quấn như vậy mà không đau ha. Ngài đang ban phước lành cho các tín đồ hành hương bằng cách là lấy một cái cây lông khổng tước và đánh lên đầu của người cần được ban phước lành. Trong triết lý yoga và khổ hạnh Hindu thì Ramacharya, tức là tiết dục hoàn toàn, một trong những nguyên tắc hết sức quan trọng. Hạ bộ là biểu tượng của dục vọng và khóa lạc phàm trần. Việc mà các tu sĩ khổ hạnh lấy cây quấn hạ bộ thành nhiều vòng, hay là lấy kiếm đâm xuyên qua, hoặc là kéo căng là cách để mà chứng tỏ bản thân đã vượt qua những khóa lạc của người phàm, hoặc là kiểm soát năng lượng tình ái để mà chuyển hóa nó thành năng lượng tâm linh. Rồi mọi người thấy vị Nagasado này, bậc yogi này có một cái ổ khóa gắn ngay linga của mình luôn. Ôi, cái ổ khóa này cũng nặng lắm nha, thòng xuống tuốt ở dưới luôn, sợi xuống luôn nè. Những người mà bậc yogi nào càng lạ, có những hành động càng lạ thì càng nổi tiếng. Và thầy yogi này chưa bao giờ ngồi xuống, lúc nào cũng đứng dậy. Mới bị đập cái kìa, không chịu thôi bỏ dài ra kìa.
Đến đây lại là phải bỏ giày ra nha. Có người bóp chân cho ông nữa nè. Mọi người tới đảnh lễ là phải quỳ mọp xuống rồi phải gửi tiền nữa. Này là tới 72 kg nha, đội cho đầu. Tu hành khổ hạnh cũng là một hình thức tu tập trong Hindu giáo. Có rất là nhiều các hình thức tu hành khổ hạnh. Ngày xưa Đức Phật cũng đã từng tu hành khổ hạnh, nhưng mà sau đó Đức Phật đã thấy đây không phải là con đường mà để trở nên giác ngộ, và Đức Phật đã chuyển qua một hình thức tu tập khác. Nhưng mà ở Ấn Độ hiện nay vẫn còn rất là nhiều các tín đồ yogi, các bậc thầy yogi theo đuổi con đường tu hành khổ hạnh. Tu hành khổ hạnh là một cách đài đọ thân thể, cả thân và xác để trở nên giác ngộ, để trở thành bậc thầy truyền bá tâm linh. Bên đây cho nữ ở. Ai ạ? Ai? Yeah, sit down. Đi, mời mọi người Yeah, vô trong. yeah. Don't touch the clothes. Yeah, Sorry, yeah. mình không được chạm vào It's người okay. nữ nha. This my house and my old brother, sister. Your family here. Yeah, my families and my sister, all sisters, and my Guruji sons, Ji, and all families in the temple. Early morning the pujas, yeah, and bhajans, yeah, and my heart touching in the Lord of Shiva. Yeah, cooking. Yeah, You cooking. don't eat the food there? Yeah. They have a free Not food? not with for family. Guruji, not families, only with Guruji, yeah. Có thể thấy là trong những sự kiện đặc biệt như thế này có nhiều hoạt động, và một trong những lý do mà người hành hương tới đây đó chính là để gặp các bậc thánh nhân Naga Sadhu. Đây là những người mà từ bỏ cuộc sống trần thế để tiến tới cõi giác ngộ. Họ từ bỏ cuộc sống trần tục và sống ở dãy Hy Lạp Sơn, ở trong rừng sâu hay là trong những hang động. Và chỉ trong những dịp lễ hội lớn như thế này, Mahakumbh, thì họ mới quy tụ về đây thôi. Và những người hành hương đều rất là muốn thỉnh cầu và được chúc phúc từ các bậc Naga Sadhu. Ước tính là có khoảng 10.000 Naga Sadhu từ khắp nơi đổ về đây để mà được đắm mình trong dòng sông Thánh. Trước đó là mấy ông cũng đã tuyên định và cũng như kiểu là bị từ báo mộng á, tiếng nói bên trong của ông là kêu là ông phải giơ tay lên như vậy á. Trời ơi, cái gì vậy? Đây là những cái liều mà họ sẽ sinh hoạt ở trong đây, và xuyên suốt Mahakumbh thì họ sẽ ở trong này. Với những bậc thầy guru ở trong Hindu giáo là những người mà giác ngộ về tâm linh, bởi vì mà họ quay trở về những cái hội lớn như thế này để mà truyền bá cũng như là giảng dạy, để cho thế gian bớt đau khổ, cũng như là có một cái niềm tin vào tôn giáo để dựa vô, là những cái bậc hiền nhân có thể giúp đỡ chúng sanh, rồi tu tại gia, tu tại chùa, tu hạnh đầu đà gì đó không biết. Nếu mà chỉ trục lợi rồi tu hành cho bản thân mình, đối với người Ấn Độ đó chưa phải là bậc thánh nhân. Đó chỉ là những người mà đang trên đường tu tập thôi, chưa làm được gì cho xã hội, cho chúng sanh, cho thế gian hết. Có thể thấy thì niềm tin tôn giáo của Hindu cực kỳ mãnh liệt, đặc biệt là với sông Hằng, một dòng sông thanh bình nhưng mà ẩn chứa rất là nhiều niềm tin, nhiều bí ẩn, sự tâm linh, huyền bí và những điều kỳ diệu của sông mẹ linh thiêng. Tiếp tục sur dòng sông Hằng thì bây giờ Phao-Ca đang có mặt tại Kolkata. Đây là nơi mà sông Hằng chia thành hai nhánh, một nhánh chảy vào vịnh Bengal, tức là vào Bangladesh, và một nhánh sẽ đổ ra phía nam của Ấn Độ. Rồi sau khi đi xuyên qua đám đông, chợ rất búa rất là tấp nập thì đã tới bờ của sông Hằng. Trời ơi, ở trên thượng nguồn trong sạch nhiêu, giờ xuống hạ nguồn nước đục ngầu luôn. Toàn là mùi bùn đất không mà tắm rửa nè, ì xèo luôn. Kìa kìa, đánh lộn kìa.
Đây coi nhà hàng chảy nước xuống nè, chảy nước dơ xuống, chảy nước thải xuống, nhà vệ sinh đồ. Mà trong khi bên đây tắm rửa rất là bình thường. Trời, sao cái bờ ở đây nguy hiểm quá vậy, coi chừng chợt té nha. Không có làm bậc thang. Vậy là chỗ này không phải là nơi tắm chính, bởi vì nhà nước không có làm bậc thang cho các tín đồ tắm, mà người ta cũng tự động xuống đây tắm luôn. Không, này là bờ kè mà, chứ đâu phải làm bậc thang như các ngôi đền mình thấy đâu. Phơi đồ hả? Bán đồ. Mua không? Rồi quần áo này được nhúng sông Thánh nên cũng sẽ trở nên linh thiêng, mua về thờ được á. Tắm này vui nè, quá trời đông rồi. Thôi, ở đây tắm xong ngủ nghê đồ. Giống đi nghỉ dưỡng quá vậy. Ôi, quá trơn rồi. Người ta nhúng mình ở đây một cái xong rồi sẽ tới Ganga Saga. Mỗi năm thì ở Ganga Saga có một lễ hội rất là lớn gọi là Ganga Saga Mela, rồi vào ngày rằm của tháng Chạp. Bên đây mới là bãi tắm chính nè. Tắm vui quá. Trên này thì người nhà ngồi đợi. Trong lúc người thân của mình tắm thì người nhà ngồi đợi. Ở đây là ngay bến xe cũng như là trạm trung chuyển chính của thành phố Kolkata, đó là trạm xe lửa Kolkata Junction. Ở đây thì có thể thấy là dòng sông rất là nặng phù sa, bởi vì màu rất là đục. Người ta vẫn tắm rửa giặt giũ ở trên dòng sông Hằng như thường lệ. Có thể nói này, từ thượng nguồn của sông Hằng cho tới cuối hạ nguồn thì sông Hằng cũng không có giảm đi độ linh thiêng, vẫn là một cái dòng sông mẹ rất là được kính trọng. Ở đây có một cây cầu bắc ngang sông Hằng rất là lớn, người ta đi bộ vô đó tấp nập luôn. Xung quanh đây cũng có nhiều bãi tắm để các tín đồ Hindu giáo thực hiện các nghi thức tắm rửa trên dòng sông Thánh. Duy chỉ khi mà dòng sông Hằng chảy vào Bangladesh thì dòng sông không còn là sông mẹ được tôn thờ linh thiêng nữa, bởi vì Bangladesh trước đây thuộc Ấn Độ nhưng mà sau này trở thành một quốc gia theo Hồi giáo, bởi vậy mà người ta không có tôn thờ như là ở Ấn Độ. Đây có phà nữa, mình có phà đi qua bên bờ bên kia đi. Tắm không? Dòng sông đầy rác rến. Rồi tới bờ rồi, lên thôi. Đi nhiều nơi thì mình thấy là mỗi nước có một cái kiểu xếp hàng rất là ấn tượng riêng. Ở Mỹ thì người ta sẵn sàng đợi 1-2 tiếng đồng hồ để mà vào chơi các công viên giải trí, nào là Disneyland hay là Universal. Còn ở Trung Quốc thì người ta sẵn sàng đợi vài giờ để mà đi ăn ở các nhà hàng nổi tiếng. Còn ở Ấn Độ thì sao? Người ta sẵn sàng xếp hàng cả buổi như thế này để mà viếng những ngôi đền, chỉ được cúng hay là dâng hương, dâng hoa ở trong những ngôi đền thôi, hoặc là tắm ở trên dòng sông Hằng. Rồi, đây mọi người thấy một cái hàng dài như thế này, mình cũng muốn vô trong để mà đi viếng các vị thần lắm, nhưng mà xếp hàng không nổi luôn, quá trời dài như thế này. Xếp hàng chắc cả buổi bỏ ăn bỏ uống luôn mới vô được bên trong, mà chưa hết trễ là để vô bên trong thì mình phải bỏ dép, bỏ giày, gửi tất cả hành lý, bỏ điện thoại, không được mang bóp ví, tiền bạc hay là túi xách vô trong hết á. Bây giờ mới thấy là tinh thần của người Ấn Độ rất là chịu thương chịu khó ha, họ rất là nhẫn nại, rất là gì? Bây giờ quá trời đông rồi. Có thể thấy là đời sống tâm linh của họ rất là giàu có và rất là sùng đạo, cực kỳ tín ngưỡng. Không biết là có phải họ thực hành yoga và thiền định viết mà tâm hồn của họ rất là nhẫn nại. Đi trên đường mình thấy rất là kẹt xe nhưng mà ai cũng rất là bình thản đợi chờ, hoặc là xếp hàng để đi vô những ngôi đền như thế này. Dù là không có tập trung làm kinh tế nhưng mà Ấn Độ vẫn là một trong những quốc gia mà phát triển nhất trên thế giới. Rồi lo đi xếp hàng nhiều vậy sao làm kinh tế trời. Thôi đi hoài mà không thấy hàng kết thúc, chưa thấy cái điểm cuối của cái hàng này luôn á. Bởi mới nói sao mình xếp hàng nổi, muốn đi vô trong mà. Trời ơi, thấy cái hàng này thôi bỏ cuộc luôn. Ê, mày vô. Này là món gì hấp dẫn quá ta, trộn kìa. Các loại đậu trộn với khoai tây,
rồi bỏ dưa leo lên, trộn cái nước gì vô mà màu đặc sệt người ta, giống như trộn nước màu vậy. Aloo chaat. Potato chaat. Manibu chaat hả? Hả? Manibu chaat. Potato chaat, potato. Đây là khoai tây luộc lên rồi sau đó trộn với đậu gà và thêm các loại rau thơm vô. Một phần thì chỉ có 20 ruby thôi, là 6.000 à. Thông thường nhiều người sợ đi qua những nước khác thì không có món chay, nhưng mà qua Ấn Độ thì lúc nào mình cũng được ăn phần chay hết nha. Những món chay rất là hấp dẫn và đầy đủ dinh dưỡng, bởi vì các loại đậu, đặc biệt là đậu gà thì có nhiều dinh dưỡng và không sợ thiếu đạm. Trời, nó đứng đây mà chảy nước miếng luôn, cái mùi masala nó phật lên nè, thơm nhạy luôn. Nước me nè, trời ơi, nước me thêm chanh trong nữa, mùi thơm ghê á. Nè bắt đầu trộn nè. Spicy. A little spicy. Thôi thông thường món Ấn Độ thì lúc nào nhìn cũng trộn á, cái loại đậu cái là hoạt trộn với nhau. Đi ngang thôi đã nghe mùi masala, mùi cà ri nực nồng rồi. Thông thường ai cũng sợ là đi Ấn Độ này nọ thì rất là khó ăn, nhưng mà với mình sau một khoảng thời gian đi Ấn Độ thì bây giờ mình đã rất là quen rồi. Lái được xe Ấn Độ thì có thể lái được trên khắp thế giới, và ăn được món Ấn Độ là có thể ăn món nào cũng được. Bởi vì món ăn Ấn Độ đã là khó ăn rồi, mà chinh phục được ẩm thực Ấn Độ là đi khắp thế giới đều có thể dễ ăn uống. Ủa bỏ lên dưa leo rồi mì đi nữa. No chili. Rồi còn đòi bỏ thêm ớt nữa. Món gì mà nhão vậy ta? Kiểu đa số cái món Ấn Độ đều nhẹp này nè. Kiểu là ăn không biết ngon nhưng mà kiểu biểu diễn đó. Trời ơi, mùi muối masala rất là mặn luôn á. Where are you? Việt Nam. Thôi cái này là khoai tây nấu cho nghiền nhừ lên rồi trộn với cái loại masala, rồi đậu với hạt trộn vào đây. Nhìn vậy thôi mình thấy là người Ấn Độ ăn rất là đơn giản, với một cái món như vậy thôi là xong bữa trưa rồi đó. Ai không đủ no thì có thể ăn thêm cái bánh, hoặc là ăn kèm với paratha, hoặc là roti, hoặc là puri. Bữa giờ quán Ấn Độ ăn chay không mà không bị sụt cân nha, không bị sụt ký, vẫn béo ngậy khỏe mạnh. Ăn với cũng quen à, kiểu như quen mùi, thiếu mùi này chịu không nổi. Nhiều khi muốn học mà muốn mua gia vị của Ấn Độ để về nấu cho bà con sớm ăn thử cho biết. Trời ơi, vừa thấy cô ai mà đi ngang những chú bò, mấy con bò đi ngoài đường là phải đứng lại cúi chào một cái, sờ lên đầu rồi sờ lên trán của mình. Cô đó vừa mới lấy cái tay của mình vuốt lông bò, cái đuôi bò rồi đưa lên trán nữa chứ. Ngộ lạ ở Ấn Độ, bò đi khắp thành phố luôn. Trời ơi, thả rong ngoài đường. Đúng là bò giật thiên ở Ấn Độ, đi đâu trên đường cũng thấy chứ. Bò sợ ông này thấy ghê, trời mới gặp cũng tới cái nó chạy đi, xém đụng mình nè. Bò ở đây được đi ăn nhà hàng nha. Tối ngày đứng trước cửa nhà hàng để đợi người ta cho ăn. Mà nó cùng tôi giờ không? Bò có ăn sữa bò không? Bò có uống sữa bò không? Có ăn phô mai không? Có phô mai nữa nè. Bò đâu mà đứng ngoài đường mà tắc nghẽn giao thông rất là bình thường luôn. Thản nhiên luôn ha. Chưa thấy nước nào mà mê bò như Ấn Độ. Thôi đi về. Đấy. Cho bò thử ăn phô mai bò. Nè bò. Cái này. Thôi đi. Vậy là bò không uống sữa bò nha. Trời, nó nghe mùi sữa bò nó sợ rồi kìa. Thôi đi thôi, không quăng cho người mình giờ. Hello, what are you doing? Photo shoot. Việt Nam. Đi. Thôi một khu làng nghề rất là độc đáo tại Kolkata, nơi mà người ta sử dụng bùn của sông Hằng để mà tạo nên các vị thần trong Hindu giáo. Bùn ở không chỉ nước của sông Hằng linh thiêng đâu nha, mà những gì liên quan tới sông Hằng đều rất là linh ứng. Ngay cả bùn vẫn có thể sử dụng để mà thờ cúng, hay là làm những cái chén mà để người ta thắp nến đó. Và đặc biệt nhất là sử dụng bùn sông Hằng để mà tạo nên những bức tượng.
Ở trong là lõi bằng rơm rạ, rồi sau đó sử dụng bùn sông Hằng để mà tạo thành những bức tượng. Các làng nghề này đã có tuổi đời khoảng 300 năm rồi đó. Trời, đẹp quá trời luôn. Nguyên cái khu con đường nè. Tưởng đâu là đi ngang, tưởng đâu ma canh dùng để làm cho người mẫu mặc đồ thời trang, với ai vậy là các vị thần trong thần thoại Hindu giáo. Đi con đường này thấy quá trời nhiều lắm nè. Những bức tượng này rất là thân thiện với môi trường, bởi vì trong tín ngưỡng Hindu giáo sau khi người ta cúng kiến xong thì sẽ đưa những cái bức tượng này trở về với sông Hằng luôn, là giống như thả trâu với sông Hằng. Wow, quá trời luôn. Này nè, nữ thần Saraswati. Này Saraswati hả? Hello, this is Saraswati hả? Yes. This is goddess Saraswati. Yeah. Ta tạo hình rơm rồi sau đó sẽ đắp bùn lên. Không hề sử dụng xi măng gì hết. Bạn nhìn vậy thôi nhưng mà những bức tượng này rất là nhẹ nha, chỉ làm từ bùn rơm vậy đó. Vào những dịp lễ hội lớn như là lễ hội Ganesh, thờ thần voi, thì người ta sẽ khuân vác những cái bức tượng cực kỳ khổng lồ luôn, rồi sau đó đem ra sông Hằng và đổ quăng xuống dưới. Ôi, những bức tượng hình dáng quá để đà luôn, rất là tròn trịa, đầy đặn. Còn bên dưới nè, đạp lên ngạ quỷ hay gì á, trừ tà. Hình như là bàn tay người ta làm sao hả? Bàn tay là khó nhất hả? Đúng không? Nên ta sẽ làm bàn tay sao hay gì vậy? Một bức tượng để hoàn thiện thì sau khi đắp đất lên thì người ta sẽ sơn ở bên ngoài rồi đeo lên rất là nhiều trang sức, ngọc ngà, châu báu, vòng tay, nữ trang rồi còn cắn tóc lên nữa mới hoàn thiện nha. Nhìn giờ rất là sống động rồi đó. Tô vẽ lên màu sắc dữ ha. Quá trời châu báu lên trên người luôn nè. Thôi, chào mừng mọi người đã tới với lễ hội Hornbill. Hornbill là gì? Hornbill là một cái con chim rất là đẹp, giống như phượng hoàng đất vậy đó, con chim mỏ sừng. Khu này thì không còn Hornbill nữa bởi vì người ta săn quá nhiều, nhất là mấy cái bộ lạc người ta lấy sừng, lấy mỏ, lấy lông để gắn lên đầu, mọi người thấy rồi đó. Bây giờ đã ra lệnh cấm rồi. Lễ hội này thì mỗi năm đều tổ chức nha, từ ngày 1 tháng 12 cho tới ngày 10 tháng 12 thì diễn ra trong vòng 10 ngày. Thì buổi sáng sẽ là phần trình diễn của những bộ lạc, gọi là biểu diễn văn hóa, các tiết mục văn hóa. Còn buổi chiều sẽ là phần thi giữa các bộ lạc với nhau. Chiều nay thì mọi người thi kéo co và đội chiến thắng đó là Enemy và đội cái gì? Đội quán quân. Bên đây là quán quân luôn hả? Đội nam, đội nữ. Ở đây bộ lạc gì ta? Which culminates with a huge feast. There is a lot of planning and coordination to achieve this task. Although human folk rarely participate in pulling the log drum, they do ensure that the whole activity is done correctly by participating in the ceremony to prepare food and drinks and other necessary arrangements for the convenience of the menfolk. Lễ hội gì đâu mà thấy bộ lạc tập trung còn đông hơn là khán giả nữa. Đây là năm thứ 25 lễ hội Hornbill được tổ chức ở Nagaland rồi đó. Bởi vậy mà tổ chức rất là chuyên nghiệp. Mọi người tới đây thì sẽ được trải nghiệm một cái văn hóa rất là đa dạng màu sắc.
Cái trang phục của người thổ dân và người dân tộc người bộ lạc trên này rất là đẹp luôn. Buổi sáng thì mọi người sẽ được xem trình diễn những màn lễ hội của những bộ lạc, là những cái màn thi đấu âm nhạc, vũ đạo, ca hát. Còn buổi chiều tối thì sẽ có những cái buổi trình diễn âm nhạc hiện đại. Nói chung là buổi sáng là cultural show, còn buổi chiều tối là sexy show. Giá vé cho người nước ngoài là 200 ruby, là khoảng 70.000 tiền Việt. Thôi bây giờ chúng ta hãy cùng xem những vũ điệu và âm nhạc của những bộ lạc ở đây. Nagaland thuộc vùng Đông Bắc của Ấn Độ, nơi giáp với Miến Điện. Có rất là nhiều bộ lạc sinh sống ở đây, khoảng 18 bộ lạc. Do là mỗi bộ lạc có một cái ngôn ngữ riêng, nên họ phải sử dụng tiếng Anh để mà giao tiếp với nhau. Và người ở đây họ không nói tiếng Hindi luôn, chỉ nói tiếng Anh thôi. Nên tới đây mình rất là ngạc nhiên khi mà thấy ai cũng nói tiếng Anh cực kỳ giỏi. Bây giờ đang là màn trình diễn của bộ lạc có tên là bộ lạc Chan. Nagaland được mệnh danh là vùng đất của những lễ hội, Land of Festival, bởi vì sự đa dạng của những bộ lạc ở đây đã tạo nên một bản sắc của vùng Đông Bắc Ấn Độ cực kỳ đa dạng và độc đáo. Nếu có cơ hội thì mọi người nên một lần tới với vùng Đông Bắc của Ấn Độ. Ở đây thời tiết rất là đẹp, khá là lạnh, mát mẻ và sẽ mang đến cho mọi người một trải nghiệm rất là khác biệt, chứ không phải là giống như phần còn lại của Ấn Độ. Này giống như là một cái khu làng văn hóa gì đó, nhiều bộ lạc tập trung lại và mỗi bộ lạc có một cái kiểu nhà. Xin chào Việt Nam. Xin chào Việt Nam. Và đây bộ lạc tên gì vậy trời? Thôi, Aju, bộ lạc tên là Aju. Rồi xin mời mọi người vô đây. Trong này thì dân làng đang tập trung, đông vui quá nè. Thôi vô trong đây luôn. Bộ lạc đã tập trung để mà đây là một cái nơi mà để cộng đồng người Aju tập trung lại để gặp gỡ nhau. Đẹp quá à, trời ơi. Khu này rất là đa dạng tộc người nha, nhiều bộ lạc, nhiều bộ lạc và nhiều dân tộc. Rồi, này phải súng hơi không vậy? Is this the air gun? Thuốc súng nè. Nãy giờ nổ bành phành luôn. 100. 100. Có 35.000 tiền Việt à. Quá trời lớn. Trời ơi, hình tượng gì ngộ vậy trời. Người gì đâu mà có hai cái mông mọc ở trên ngực ngộ vậy. Có hai cái bột nhọt nữa. Trời ơi, đi vô đây. Đây nè. Ủa, này là bộ lạc Chan nè, nhà của người ta có một cái trống này nè, quá bự luôn, chưa bao giờ thấy cái cây nào mà bự như đó. Xong người ta đục khoét ở trong đây nè, rồi sau đó sẽ gõ. Khi mà có những cái lễ hiến tế hay là sự kiện gì đó của bộ lạc thì sẽ gõ trống vô đây. Where you come from? We are from here itself. Nagaland. Yes, Nagaland.
How many times you been here for the Hornbill Festival? I think this is my first time being here. How do you feel the Hornbill Festival? So we do. It's very nice. It's great. In the vibe. Trong những lễ hội lớn như thế này thì an ninh rất là được thắt chặt. Rồi, mọi người biết đây là gì không? Này là một cái vũ trường nữa trời, club, quán bar. Còn những cái trò này mọi người biết là gì không? Đó là những cái nhà hàng á, quán ăn địa phương người ta dựng lên trong những cái dịp lễ này để bán cho du khách. Ở đây có thể ăn thịt chó nữa kìa, trời ơi, menu có thịt chó nữa. Không biết an ninh ở đây sao mà quá trời cảnh sát luôn. Tới đây thì phòng ốc đồ trái vé chế hết phòng luôn. Giờ người ta phải ngủ trong mấy cái lều á, trời lạnh mà ngủ trong lều không biết sao ngủ nổi nữa ta. Chuyến đi tới Ấn Độ lần này đã mang lại cho mình thật là nhiều những kỷ niệm ấn tượng và được tham dự những lễ hội độc đáo, gặp gỡ rất là nhiều những con người độc lạ. Cảm ơn cô chú anh chị các bạn đã theo dõi vlog tại Ấn Độ. Nếu có nhu cầu đi hành hương Ấn Độ nhớ liên hệ với Fahoka nha. Cảm ơn và chúc một ngày tốt đẹp. Hẹn gặp lại.